Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 250 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, cùng với các bệnh lý của buồng trứng, có một căn bệnh cũng khá phổ biến thường gặp ở phụ nữ. Tuy đa phần là lành tính nhưng cũng để lại nhiều tác hại ảnh hưởng đến sức khỏe nói chung và sức khỏe sinh sản của chị em phụ nữ nói riêng, đó là căn bệnh u xơ tử cung. Đồng hành cùng chương trình hôm nay có bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ cập nhật một số nét khái quát để chúng ta hiểu rõ về căn bệnh này. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ thưa bác sĩ, xin bác sĩ có thể cho Ngọc Quyên và quý vị khán giả được biết khái quát về căn bệnh u xơ tử cung không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đối với căn bệnh u xơ tử cung thì ở những cái chương trình kỳ trước chúng ta đã có đề cập đến rồi. Tuy nhiên đó là những cái số liệu cũ. Ngày hôm nay tôi sẽ cập nhật cho Ngọc Quyên cũng như tất cả quý vị khán thính giả một số những cái thông tin mới nhất về căn bệnh u xơ tử cung này. Dạ. Mời Ngọc Quyên, mời tất cả quý vị khán thính giả chúng ta nhìn lên trên màn hình. Thì ở đây là cái tử cung của người phụ nữ. Đây là những cái u xơ tử cung đây. Đấy, nó có nhiều những cái vị trí u xơ khác nhau. Thì chúng ta sẽ bàn về cái căn bệnh u xơ tử cung này. Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đầu tiên chúng ta nên định nghĩa thế nào là u xơ tử cung. Thì u xơ tử cung hay còn gọi là nhân xơ tử cung, nó là một cái bệnh lý lành tính của tử cung. Và bản chất của nó là những cái khối u được cấu tạo bởi các cái cơ trơn của tử cung và một số các cái sợi liên kết khác. Chính vì vậy mà người ta còn gọi cái tên khác là u cơ trơn ở tử cung. Người ta thấy là nó có khoảng 70 đến 80% phụ nữ có cái khối u ở trong tử cung trong một cái khoảng thời gian nào đó của cuộc đời người phụ nữ. Nhưng mà không phải ai có cái khối u đó nó cũng gây triệu chứng. Có rất là nhiều người có khối u mà người ta không có hề có triệu chứng gì cả và người ta sống chung với nó trong suốt cuộc đời người ta luôn. Yeah. Và bản chất của khối u này thì nó tiến triển rất là chậm và nó sẽ lớn dần lên theo thời gian. Nhưng mà đến cái tuổi mãn kinh thì cái khối u đó nó có cái xu hướng là ngừng lại và đôi khi nó nhỏ dần và nó mất đi luôn. Tuy nhiên nếu mà cái khối u đó nó lớn lên nhanh, cái kích thước của nó lớn lên bất thường thì đó là một trong những cái dấu hiệu nó có thể trở thành ác tính. Vì vậy khi mà chúng ta thấy cái khối u nó lớn lên nhanh bất thường thì chúng ta phải đi tái khám để các bác sĩ thăm khám và đưa ra những cái hướng điều trị thích hợp. Thì đó là một số các cái khái niệm về u xơ tử cung, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, bệnh u xơ tử cung thì thường gặp ở cái nhóm tuổi nào ạ? Theo một số các cái thống kê ở Mỹ, theo tác giả Ralph Benson thì nó có khoảng 20% phụ nữ trên 35 tuổi có nhân xơ tử cung. Riêng ở Việt Nam hiện nay theo Bộ Y tế người ta báo cáo đó thì cái u xơ tử cung này nó chiếm khoảng 18 đến 20% trên tổng số các cái bệnh phụ khoa ở phụ nữ. Và cái bệnh đó thì nó thường gặp ở cái nhóm độ tuổi từ 35 tới 50 tuổi. Người ta cũng ghi nhận là đối với lại những cái người da màu thì cái tỷ lệ nó mắc cao hơn người da trắng. Về cơ chế bệnh sinh thì hiện nay người ta cũng chưa có biết rõ ràng. Nhưng mà người ta thấy nó có liên quan đến những cái nội tiết tố ở người phụ nữ. Bởi vì người ta chỉ thấy nó xuất hiện trong cái độ tuổi mà người phụ nữ đang là có kinh nguyệt. Còn đối với những cái bé gái mà chưa đến tuổi dậy thì hoặc là những cái phụ nữ đã mãn kinh rồi thì người ta không có gặp bệnh lý u xơ tử cung ở cái nhóm độ tuổi này. Hoặc là có gặp nhưng mà rất là ít, thưa Ngọc Quyên. Đó là một vài cái con số thống kê để cho Ngọc Quyên cũng như quý vị khán thính giả thấy được là cái mức độ phổ biến của cái căn bệnh này đối với lại người phụ nữ, thưa Ngọc Quyên. Dạ, hiện nay người ta phân loại là có mấy loại u xơ tử cung ạ? Thông thường thì người ta chia làm 3 cái loại u xơ tử cung. Thứ nhất là cái u xơ dưới thanh mạc. Thì ở đây là Ngọc Quyên thấy cái tử cung của người ta như thế này, nó có cái bao gọi là cái bao thanh mạc, nó nằm ở bên ngoài này, nó ôm lấy cái tử cung. Thì nó có cái dạng thứ nhất là cái dạng mà u xơ dưới thanh mạc, thường nó nằm bên ngoài. Đó, nó không có ảnh hưởng tới các cái chức năng của tử cung nhiều và nó có cái xu hướng nó lấn ra ngoài. Đôi khi nó có những cái cuống như thế này. Đấy, nó tạo ra những cái u xơ nhưng mà nó có cuống. Thì đối với lại cái u xơ dưới thanh mạc này, thông thường thì nó ít có ảnh hưởng tới cái chức năng của cái tử cung. Nhưng mà đối với những cái khối u lớn
hoặc là những cái khối u ở dưới thanh mạc mà nó lú ra ngoài, nó có cái cuống như vậy đó, thì nó lại gây ra cái biến chứng là nó bị xoắn. Cho nên là đây là một trong những cái biến chứng nguy hiểm của cái u sơ tử cung. Khi mà nó bị xoắn như vậy đó thì nó có nguy cơ hoại tử. Khi nó xoắn như vậy đó thì nó sẽ siết chặt lấy cái cuống chỗ này, và nó làm cho máu không nuôi được cái khối u này, nó làm cho cái khối u này hoại tử. Chính vì vậy mà cái biến chứng này là một trong những cái biến chứng nguy hiểm. Cái nhóm thứ hai là u xơ ở trong cơ tử cung. Đây, quý vị thấy là cái cơ tử cung như thế này, thì những cái khối u này nó nằm ở bên trong cái cơ tử cung. Thì đối với lại cái nhóm mà nó u xơ ở trong cơ tử cung đó, thì thường là nó có thể làm cho cái cơ tử cung này to lên. Thậm chí là cái khối u này nó có thể phát triển, có những cái trường hợp mà 1-2 kg, nó làm cho cái bụng người phụ nữ to giống như là người phụ nữ mang thai như vậy. Thì đối với lại những cái nhóm mà cái khối u xơ mà trong cái cơ tử cung này đó, thì nó cũng ảnh hưởng tới cái chức năng của tử cung. Cái nhóm thứ ba là cái khối u nó ở bên dưới cái niêm mạc này đó, nó nằm sát vào trong cái lòng tử cung và nó đội cái niêm mạc tử cung lên. Thì đối với lại cái nhóm mà u xơ dưới niêm mạc đó, thì nó gây ra những cái triệu chứng rất là rầm rộ. Nó có thể làm cho cái người phụ nữ rong kinh rong huyết, rồi đau bụng khi mà hành kinh, do cái khối u này nó chèn ép, nó xâm lấn vào trong cái lòng tử cung. Và đối với lại cái nhóm mà u xơ dưới niêm mạc thì nó lại dễ làm cho người phụ nữ khó mang thai, và hoặc là nếu mà có mang thai thì nó lại dễ gây sảy thai ở những cái người phụ nữ mà có những cái khối u ở dưới niêm mạc này. Đó là một vài cái hình thái của u xơ tử cung, cũng như là những cái vị trí thường gặp. Thì tôi xin nhắc lại là nó gồm có cái nhóm như sau. Thứ nhất là cái nhóm u xơ dưới thanh mạc. Đấy, dưới thanh mạc nó thường là nó có cái xu hướng lú ra ngoài. Cái thứ hai nữa là u xơ ở trong cơ tử cung. Đấy, cơ tử cung đây. Và đối với lại những cái u xơ ở dưới niêm mạc đó, thì có khi nó có cuống như thế này, và nó cũng có thể gây xoắn giống như là u xơ ở dưới cái thanh mạc này. Chúng tôi đã gặp những cái trường hợp mà cái khối u nó có cuống và nó lú ra hẳn ở bên ngoài cái cổ tử cung này, và nó thường gây ra rất là nhiều những cái biến chứng như là viêm nhiễm, nhiễm trùng, rồi khí hư, và nó làm cho người phụ nữ rất là đau đớn khi mà có sinh hoạt tình dục. Thì đó là một số những cái hình thái mà tôi vừa đề cập về những cái dạng khối u cũng như là cái vị trí của khối u xơ tử cung, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết các triệu chứng của bị u xơ tử cung ạ? Hầu hết cái bệnh u xơ tử cung đó thì khi mà nó còn nhỏ, nó không có triệu chứng gì cả, mà người ta chỉ có tình cờ phát hiện ra khi mà chị em phụ nữ đi khám phụ khoa hay là siêu âm về một cái bệnh lý nào đó khác, thì người ta tình cờ phát hiện ra thôi. Và khi mà cái khối u này nó lớn lên thì nó có thể xảy ra một số các cái triệu chứng như sau. Thứ nhất là như tôi nói đó, nếu mà đối với những cái u xơ mà nó ở dưới cái niêm mạc thì nó chèn ép vào cái niêm mạc này, nó có thể làm cho người phụ nữ bị rong kinh, rong huyết, hoặc là nó gây đau khi mà có quan hệ tình dục. Rồi đối với lại những cái khối u ở bên ngoài cái dưới cái thanh mạc này, nó có thể xâm lấn vào những cái cơ quan ở cái vùng chậu của người phụ nữ. Lấy ví dụ như là nó chèn ép vào trực tràng thì nó có thể làm cho người phụ nữ bị táo bón, rồi hoặc là khó đi cầu. Nếu mà nó chèn ép vào bàng quang thì nó làm cho người phụ nữ đi tiểu gắt, tiểu buốt, tiểu lắc nhắc, có khi là bí tiểu. Và cái triệu chứng phổ biến nhất là đau ở dưới hạ vị, tức là đau ở cái vùng dưới body của mình, người dân gian mình gọi là cái vùng body. Nếu mà trường hợp mà những cái khối u mà nó có cuống, nhất là những cái khối u mà nó ở dưới cái niêm mạc này, mà nó có cuống, nó xâm lấn vào các cái niêm mạc tử cung này, thì nó có thể làm cho người phụ nữ bị rất là nhiều những cái khí hư và có những cái dấu hiệu của nhiễm trùng. Kinh nguyệt nó kéo dài hoặc là nó rong kinh rong huyết thì nó có thể làm cho người phụ nữ bị thiếu máu, da xanh, niêm mạc nhợt. Còn những cái khối u mà nó ở dưới cái lớp niêm mạc này thì nó làm cho người phụ nữ rất là khó mang thai, hoặc là khi mang thai rồi thì lại dễ sảy thai. Đó là một số những cái triệu chứng khi mà những khối u nó đã lớn rồi, nó chèn ép vào những cái bộ phận bên trong.
thì nó chèn ép vào cái cơ quan nào thì nó sẽ có những cái triệu chứng của cơ quan đó, như là tôi vừa trình bày ở trên. Và người ta cũng nhận thấy rằng nếu mà cái khối u nó không có quá lớn, nó không có gây ra những cái triệu chứng gì, thì hầu hết là chúng ta không phải can thiệp gì cả. Và khi mà người phụ nữ đến cái tuổi mãn kinh thì cái khối u đó nó sẽ nhỏ dần và có những trường hợp mà nó mất đi luôn. Đó là một số cái triệu chứng khi mà khối u nó lớn lên, nó có sự xâm lấn thì nó có những cái triệu chứng tôi vừa trình bày. Còn hầu hết thì nó không có triệu chứng gì, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, các nguyên nhân để gây ra bệnh u xơ tử cung là gì ạ? Hiện nay thì các cái nhà khoa học trên thế giới người ta cũng chưa có biết chính xác cái nguyên nhân nào đưa đến cái bệnh u xơ tử cung này. Nhưng mà người ta thấy nó có liên quan đến cái nội tiết estrogen và progestin ở phụ nữ. Bởi vì người ta thấy rằng cái bệnh này nó chỉ xuất hiện ở những phụ nữ đang là có cái chu kỳ kinh nguyệt thôi. Còn đối với những cái em bé mà chưa có đến tuổi dậy thì như tôi nói hồi nãy, hoặc là những cái phụ nữ đã mãn kinh rồi, thì người ta không thấy xuất hiện cái bệnh u xơ này. Hoặc là nếu trước đây có thì khi mà bước vào cái giai đoạn mãn kinh thì cái khối u nó cũng nhỏ đi và nó có thể là nó biến mất. Cho nên là người ta thấy rằng cái vai trò của nội tiết tố ở phụ nữ nó đóng cái vai trò chính trong cái việc hình thành những cái nhân xơ này. Thứ hai nữa là người ta cũng thấy rằng nó có cái vấn đề di truyền. Nếu mà trong gia đình có mẹ, có chị em gái bị, thì cái người phụ nữ trong gia đình đó cũng có nhiều khả năng bị hơn là những cái phụ nữ mà trong gia đình không có ai bị u xơ tử cung. Người ta cũng ghi nhận là cái người da màu thì thường dễ bị hơn là những người da trắng. Thì đó là một vài những cái yếu tố mà người ta thấy nó ảnh hưởng đến cái sự hình thành của cái u xơ. Chứ người ta cũng không biết chính xác nguyên nhân nào nó làm cho xuất hiện những cái khối u ở trong tử cung của người phụ nữ, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, bệnh nó có tiến triển như thế nào và nó có gây những cái biến chứng gì nguy hiểm không ạ? Như tôi trình bày ở phần đầu đó, thì cái u xơ này nó có một cái đặc tính là nó tiến triển rất chậm. Vài ba năm, 5-10 năm có khi nó không có tiến triển gì cả và người phụ nữ có thể sống chung với nó. Còn đối với những cái khối u nó quá lớn, nó xâm lấn vào những cái cơ quan ở vùng chậu thì nó có xảy ra một số các cái biến chứng sau đây. Cái thứ nhất là thiếu máu. Do cái khối u, đặc biệt là những cái khối u ở dưới niêm mạc này, nó xâm lấn vào cái niêm mạc tử cung thì nó gây ra cái hiện tượng rong kinh rong huyết, gây chảy máu nhiều. Thậm chí là có những cái người mà chảy máu ồ ạt, nó làm cho người phụ nữ bị cường kinh rong huyết. Nếu mà cái thời gian kéo dài thì nó làm cho người phụ nữ thiếu máu, da xanh, niêm mạc nhợt, chóng mặt, hoa mắt ù tai. Đó là những cái triệu chứng của thiếu máu. Rồi khi mà nó chảy máu kéo dài như vậy thì nó có thể gây ra cái sự nhiễm khuẩn, nó gọi là, hay là chúng ta gọi là bội nhiễm. Rồi những cái khối u đó như tôi nói trình bày hồi nãy đó, là những cái khối u này nó có thể chèn ép vào những cái cơ quan lân cận ở cái vùng chậu, như là nó chèn ép vào bàng quang, chèn ép vào trực tràng, hay là chèn ép vào cái tĩnh mạch chủ dưới, chèn ép vào niệu quản, thì nó sẽ xuất hiện những cái biến chứng của những cái cơ quan bị chèn ép đó, thưa Ngọc Quyên. Một cái biến chứng nữa là cái khối u đó nó có thể bị xoắn. Thì như tôi nói nãy đây, như cái khối u này nó nằm ở bên trong lòng tử cung nhưng mà nó lại có cái cuống này. Thì khi mà nó có cuống, nó xoay, nó làm cho cái cuống này nó bị tắc nghẽn, máu nó không có nuôi được cái khối u đó, thì nó làm cho cái khối u này nó hoại tử. Thì đây cũng là một cái biến chứng rất nặng nề mà chúng ta phải mổ cấp cứu. Rồi những cái biến chứng khi mà người phụ nữ mà mang thai thì những cái khối u, mà đặc biệt là những cái khối u ở dưới niêm này đó, nó làm cho người phụ nữ rất là khó mang thai, hoặc là khi đã mang thai rồi thì lại có cái nguy cơ bị sảy thai rất là cao đối với những cái người mà có những cái khối u tử cung ở dưới niêm. Đó là một số cái định nghĩa về u xơ tử cung, một số các cái triệu chứng, các cái nguyên nhân và các cái hình thái u xơ tử cung mà tôi vừa trình bày với quý vị khán thính giả. Trong chương trình kỳ tới thì tôi sẽ tiếp tục trình bày với quý vị về các cái phương pháp chẩn đoán cũng như là một số các cái phương pháp điều trị u xơ tử cung hiện nay. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã lắng nghe. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ ạ.
Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải cập nhật một số thông tin mới nhất về nguyên nhân, triệu chứng và các biến chứng của bệnh u xơ tử cung. Trong chương trình tuần tới, chúng tôi sẽ trình bày tiếp về phương pháp chẩn đoán và cách điều trị u xơ tử cung. Mong quý vị đón xem. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình mới nhất của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.